Một phụ nữ cảm thấy khá ổn sau khi bị cưỡng hiếp. Thế là cô ta yêu cầu kẻ hiếp dâm làm thêm lần nữa. Em nói này, em có cảm tình với anh. Dù sao thì anh cũng đã làm chuyện đó rồi mà. Em thấy anh cũng được lắm. Sau lần quan hệ trước, em vẫn muốn được quan hệ với anh nữa. Đây là yêu cầu kỳ quặc nhất mà tôi từng nghe thấy. Rốt cuộc là người đàn ông như thế nào khiến cô ta muốn thêm một lần nữa? Và là người phụ nữ ra sao lại đưa ra một yêu cầu gây sốc đến vậy? Thời gian, ngày mùng 6 tháng 10 năm 2010. Địa điểm, huyện Phục Nguyên, tỉnh Vân Nam. Rạng sáng hôm đó, trong một trang trại nằm sâu trong núi, vang lên tiếng cười đùa của một đôi nam nữ. Nghe có vẻ đặc biệt mờ ám trong đêm khuya tĩnh lặng. Đột nhiên, trong phòng vang lên một tiếng hét thảm thiết. Một lát sau, cảnh sát trực ban nhận được một cuộc gọi báo án. Một người phụ nữ với vẻ mặt hoảng hốt nói rằng mình đã lỡ tay giết chết người đàn ông đã cưỡng hiếp mình. Tiếng khóc vang lên. Cảnh sát lập tức đến hiện trường vụ án. Qua khám nghiệm hiện trường, nạn nhân là một người đàn ông trung niên, chân truồng nằm trên giường trong phòng ngủ. Khắp người chí chít những vết thương lớn nhỏ. Trên da còn có nhiều vết cào xước, đặc biệt là phần thân dưới của nạn nhân. Toàn bộ bộ phận sinh dục gần như đã lìa ra, chỉ còn dính lại một lớp da. Cảnh tượng khiến pháp y cũng phải dùng mình. Thủ đoạn trông vô cùng tàn nhẫn. Và ở một góc phòng, một người phụ nữ quần áo xộc xạch đang co ro, trông có vẻ như đang trên bờ vực suy sụp tinh thần. Cô ta không mang giày, chỉ đi chân trần. Theo tìm hiểu, người phụ nữ này chính là người báo án Trương Hồng Tuệ, đã kết hôn và có 4 người con. Do chồng thường xuyên đi làm ăn xa, cô trở thành một phụ nữ ở nhà một mình. Sau đó, cô hoảng hốt nói với cảnh sát, nạn nhân là hàng xóm của cô, Lâm Côn, 41 tuổi. Chỉ 1 giờ trước, cô vừa tắt đèn chuẩn bị đi ngủ. Bất ngờ, một bóng đen lẻn vào phòng ngủ của cô và cố gắng cưỡng hiếp cô. Dù cô đã cố hết sức chống cự, vẫn bị người đàn ông này thực hiện được ý đồ. Trong lúc giằng co, cô đã lỡ tay giết chết Lâm Côn. Sau đó, cảnh sát đã tìm thấy trong cơ thể Trương Hồng Tuệ mẫu sinh học của nam giới. Qua đối chiếu DNA, đúng là của Lâm Côn. Điều này có nghĩa là Trương Hồng Tuệ và Lâm Côn thực sự đã quan hệ với nhau. Nhưng sự việc có thật như lời Trương Hồng Tuệ nói không? Sau khi điều tra kỹ hơn, cảnh sát đã phát hiện ra một số điều bất thường. Hiện trường mà Trương Hồng Tuệ miêu tả là nơi cô cảm thấy xấu hổ và nhục nhã, lại có nhiều điểm đáng ngờ. Qua việc khám nghiệm kỹ lưỡng hiện trường, chúng tôi phát hiện ra nạn nhân, tức là Lâm Côn, quần áo, bao gồm cả giày của anh ta đều được cởi ra và để ở đầu giường và được xếp khá ngay ngắn. Trước khi đi cưỡng hiếp người khác, lại còn phải xếp quần áo, giày dép của mình cho gọn gàng. Chuyện này thật quá biến thái. Hành động đầy tính nghi thức như vậy rõ ràng không phù hợp với lẽ thường. Cảnh sát phân tích rằng nghi phạm trong quá trình thực hiện hành vi cưỡng hiếp sẽ ở trong trạng thái tinh thần cực kỳ căng thẳng, khó có thể bình tĩnh xếp giày dép của mình, thậm chí còn không có thời gian để cởi hết quần áo. Cùng lúc đó, khi khám nghiệm hiện trường vụ án, nhân viên điều tra còn phát hiện dấu vết bất thường, đó là có sự xuất hiện của người thứ ba. Ngoài việc phát hiện dấu chân của người báo án Trương Hồng Tuệ và dấu chân của nạn nhân Lâm Côn, chúng tôi còn phát hiện một dấu giày không hoàn chỉnh. Qua phân tích kỹ thuật, dấu chân này thuộc về một người đàn ông. Điều đó có nghĩa là vào thời điểm xảy ra vụ án hoặc sau đó, đã có người thứ ba đến hiện trường. Nhưng khi thẩm vấn Trương Hồng Tuệ, cô lại một mực phủ nhận điều này. Điều này khiến cảnh sát càng thêm nghi ngờ. Vì vậy, nhân viên điều tra đã trích xuất lịch sử cuộc gọi của Lâm Côn và Trương Hồng Tuệ. Kết quả phát hiện, ngay trước khi vụ án xảy ra, Trương Hồng Tuệ đã chủ động gọi cho Lâm Côn 3 cuộc điện thoại. Thế nhưng trên điện thoại của Trương Hồng Tuệ lại không tìm thấy bất kỳ nhật ký liên lạc nào với Lâm Côn. Điều này chỉ có thể giải thích là Trương Hồng Tuệ đã xóa lịch sử cuộc gọi. Vậy mục đích của cô ta là gì? Trong chốc lát, vụ án trở nên rối rắm hơn. Vì thế, cảnh sát đã lấy dấu chân tại hiện trường làm manh mối đột phá. Sau vài ngày điều tra, cuối cùng họ đã tìm ra chủ nhân của dấu chân đó. Không ngờ đó lại là chồng của Trương Hồng Tuệ, Cảnh Tiên Phương. Đối mặt với sự thẩm vấn của cảnh sát, Cảnh Tiên Phương đã rất thẳng thắn thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Dù sao thì người cũng đã chết rồi. Dù sao cũng phải có người chịu tội. Giết người trả nợ, mạng đền mạng. Tôi sẽ nhận tội. Dù sao người cũng là do tôi giết. Tại phòng thẩm vấn, Cảnh Tiên Phương tỏ ra vô cùng bình tĩnh, thậm chí không có một chút hối hận. Vậy thì, trong đêm khuya tại trang trại nhỏ đó, giữa hai người đàn ông và một người phụ nữ này đã xảy ra chuyện gì? Tại sao anh ta lại ra tay tàn độc với Lâm Côn? Và tại sao Trương Hồng Tuệ lại che giấu sự thật sau đó? Hóa ra, Cảnh Tiền Phương và Trương Hồng Tuệ đã kết hôn nhiều năm. Hai người có với nhau 4 người con. Để kiếm sống nuôi gia đình, Cảnh Tiền Phương thường xuyên đi làm xa để gửi tiền về nhà. Trương Hồng Tuệ thì ở nhà chăm sóc các con nhỏ. Cuộc sống bình thường và giản dị này vốn cũng coi như là hạnh phúc. Nhưng vào một đêm khuya nửa tháng trước, Lâm Côn đã phá vỡ tất cả. Đêm hôm đó, sau khi Trương Hồng Tuệ dọn dẹp nhà cửa xong,
đang chuẩn bị đi ngủ, bỗng nhiên một bóng đen từ sau rèm cửa lao vào. Chưa kịp để cô phản ứng, bóng đen đã đến gần cô và bắt đầu sờ soạng. Trương Hồng Tuệ sợ hãi hét lên. Lúc này bóng đen đã bịt miệng cô lại và tiết lộ danh tính của mình. Hắn nói mình là Lâm Côn ở nhà bên cạnh, đã thích cô từ lâu. Lần này đến thăm vào đêm khuya chính là để quan hệ với cô. Trương Hồng Tuệ là một phụ nữ có gia đình. Nghe thấy những lời lẽ trơ trẽn của Lâm Côn, cô liên tục từ chối và chống cự quyết liệt. Nhưng Lâm Côn mặc kệ tất cả, cưỡng ép cô một cách thô bạo. Thấy Lâm Côn sắp thực hiện được ý đồ, Trương Hồng Tuệ định kêu cừu lớn tiếng. Nhưng lúc này một hành động của Lâm Côn lại khiến cô không dám lên tiếng. Ngược lại, cô phải nén nước mắt mà hợp tác với hắn. Anh ta nhẹ nhàng lấy chân chùm lên đầu các con tôi, rồi che miệng lại nén tiếng khóc. Lâm Côn liên nói với cô rằng nếu cô mà la lên, nếu cô kêu lên, tôi sẽ làm hại con của cô, sẽ giết con của cô, vì sự an toàn của các con. Trong đêm đó Trương Hồng Tuệ đã mất đi sự trong trắng. Sau đó, cô ngày nào cũng lấy nước mắt rửa mặt, cảm thấy mình có lỗi với chồng, thậm chí đã nhiều lần muốn tự tử. Nhưng khi nghĩ đến 4 đứa con thơ, Trương Hồng Tuệ cuối cùng đã từ bỏ ý định đó. Sau vài ngày đấu tranh tư tưởng, cô vẫn quyết định gọi điện thoại kể cho chồng nghe sự việc. Cảnh Tiền Phương sau khi biết chuyện thì đầu óc như nổ tung. Anh lập tức mua vé tàu trở về nhà. Nhưng từ khoảnh khắc vợ chồng gặp lại, bầu không khí ngượng ngùng và nặng nề đã không thể nào xua tan được nữa. Cả hai đều không thể quay lại như xưa. Anh ấy rất đau khổ. Anh ấy luôn không tin vào lời tôi nói. Cô ấy biết Cảnh Tiền Phương đối với mình đã có sự nghi ngờ. Anh ấy không tin cô. Theo quan điểm của Cảnh Tiền Phương, chuyện này một bàn tay vỗ không kêu. Tại sao Lâm Côn không đi tìm người khác mà cứ tìm đến cô? Câu đầu tiên tôi hỏi là em tự nguyện với Lâm Côn hay là Lâm Côn cưỡng ép em? Chúng tôi đã tranh cãi về chuyện đó. Trương Hồng Tuệ, người đã phải chịu đựng sự sỉ nhục và giày vò từ Lâm Côn, nghe những lời của chồng lại càng thêm tự trách và cảm thấy vô cùng đau lòng. Trái tim cô hoàn toàn tan vỡ. Cô không ngờ chồng lại nghi ngờ mình. Làm sao để chứng minh sự trung thủy và trong sạch của mình đây? Trương Hồng Tuệ biết không người đàn ông nào có thể chịu đựng được sự sỉ nhục này. Cách tốt nhất là để chồng ra tay. Suy đi nghĩ lại, một ý định tồi tệ đã nảy sinh. Em nghĩ em có thể tự giải quyết chuyện này. Em sẽ tự mình xử lý. Em sẽ tự mình giải quyết. Anh không cần phải lo lắng. Anh ấy nói rằng tốt nhất là để cô tự mình giải quyết. Tối ngày mồng 5 tháng 10 năm 2010, Trương Hồng Tuệ đã chủ động gọi điện cho Lâm Côn và nói những lời mờ ám. Em nói này, em có cảm tình với anh, dù sao thì anh cũng đã làm chuyện đó rồi mà. Em thấy anh cũng được lắm. Sau lần quan hệ trước, em vẫn thích được quan hệ với anh nữa. Nghe Trương Hồng Tuệ nói vậy, Lâm Côn lập tức cảm thấy mình mạnh mẽ đến đáng sợ. Nào ngờ, tất cả chỉ là một cái bẫy của hai vợ chồng họ. Lúc này Lâm Côn vẫn không hề hay biết cái sinh mạng nhỏ bé của mình chẳng kéo dài được bao lâu nữa. Thậm chí còn đến trước gương tự ngắm nghía bản thân. Càng nhìn càng thấy mình đẹp trai ngời ngời. Rất nhanh đã đến giờ hẹn. Lâm Côn nghênh ngang đến nhà Trương Hồng Tuệ. Cảnh Tiền Phương cố tình đã rời khỏi nhà từ trước đó, chính là để tạo không gian cho hai người, cho thời cơ chín mùi sẽ bắt của tang tại trận. Lâm Côn vào nhà không nói hai lời, đi thẳng vào vấn đề chính và thúc giục Trương Hồng Tuệ phối hợp với mình. Sau đó, hai người bình thản quan hệ với nhau. Trong lúc nghỉ giữa hiệp, Trương Hồng Tuệ lấy cớ đi vệ sinh và gọi điện cho chồng là Cảnh Tiền Phương, bảo anh mau về, đồng thời để giữ chân Lâm Côn. Trương Hồng Tuệ dù trong lòng đầy căm ghét và oán hận, vẫn một tiếng cưng ơi, hai tiếng cưng à, miệng đầy những lời ngọt ngào, dỗ dành khiến Lâm Côn mất phương hướng. Nào ngờ, Diêm Vương lúc này đang trên đường đến. Vài phút sau, Trương Hồng Tuệ nghe thấy tiếng bước chân vội vã bên ngoài. Cô biết là chồng đã về, thế là cô tóm chặt lấy cổ quý của Lâm Côn và hét lớn tên chồng. Lâm Côn, người vẫn còn đang đắm chìm trong men tình, không ngờ lại có tình tiết này. Tôi thấy Lâm Côn và vợ mình đang nằm trên giường, quần áo không mặc chỉnh tề, và vợ anh ta đang giữ chặt lấy bộ phận bộ ấm chén của người kia. Trong hoàn cảnh này, Cảnh Tiền Phương đã mất hết lý trí. Anh ta vừa lấy một cây kéo và lao tới, liên tục đâm loạn xạ vào Lâm Côn. Lúc này, Lâm Côn muốn chạy cũng không chạy được, vì cổ quý của hắn vẫn bị Trương Hồng Tuệ nắm chặt. Chẳng mấy chốc, Lâm Côn đã bị đâm nát như một tổ ong. Sau khi xong việc, Cảnh Tiền Phương lập tức bỏ trốn khỏi hiện trường. Còn Trương Hồng Tuệ, sau khi xóa lịch sử cuộc gọi, đã nhanh chóng gọi điện cho cảnh sát, nói dối rằng mình bị cưỡng hiếp và đã lỡ tay giết chết Lâm Côn. Trương Hồng Tuệ cho rằng mình là phòng vệ chính đáng, chắc sẽ không bị phạt quá nặng. Không ngờ cảnh sát đã nhanh chóng vạch trần tất cả. Tháng 6 năm 2012, tòa án địa phương đã xét xử vụ án này theo pháp luật, xét thấy Lâm Côn có lỗi trước, nhưng tội không đáng chết. Việc Trương Hồng Tuệ và Cảnh Tiền Phương mưu sát người cũng là không thể dung thứ. Cuối cùng, tòa phán Cảnh Tiền Phương án tử hình, hoãn thi hành án 2 năm.
Trương Hồng Tuệ bị kết án 15 năm tù giam. Mối ân oán này đến đây là kết thúc. Điều đáng tiếc là 4 đứa con thơ trong nhà từ nay chỉ có thể sống cùng ông bà đã già yếu. Trước ống kính, mẹ của Cảnh Tiền Phương khóc nức nở. Bà khóc cho sự hồ đồ nhất thời của con trai và con dâu, đã bỏ lại 4 đứa cháu nhỏ cho mình. Và cũng lo lắng cho tương lai của các cháu. Tôi phải chăm mấy đứa nhỏ, tôi lấy gì mà nuôi chúng, tôi lấy gì mà lo cho chúng đây. Tôi không nuôi nổi mấy đứa cháu này. Trong tù, Cảnh Tiền Phương và Trương Hồng Tuệ cũng vô cùng hối hận. Nghĩ đến 4 đứa con thơ, họ ngày ngày lấy nước mắt rửa mặt. Chỉ tiếc là trên đời không có thuốc hối hận. Nếu như sau lần bị xâm hại đầu tiên, Trương Hồng Tuệ đã chọn cách báo cảnh sát. Nếu như sau khi biết vợ bị làm hại, Cảnh Tiền Phương có thể an ủi và thấu hiểu hơn, có lẽ kết cục đã không đến nông nỗi này. Còn về kẻ đầu sỏ gây tội Lâm Côn, chỉ có thể dành cho hắn 4 chữ: gieo gió gặt bão. Đến đây vụ án kết thúc. Còn các bạn trước màn ảnh, sau khi xem xong câu chuyện này, các bạn có những suy tư gì? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận. Nếu thấy hay, đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.